Trải nghiệm vườn mướp nhà ông Tư, bài học từ thiên nhiên. Có khi nào bạn tưởng tượng về một buổi sáng trong lành, khi tiếng chim hót vang vọng giữa không gian yên tĩnh, và những dàn cây xanh mướt đón chào từng bước chân? Đó không chỉ là một giấc mơ xa vời, mà đã trở thành hiện thực khi chúng tôi đặt chân đến vườn mướp của ông Tư, nằm cách Long Xuyên chỉ khoảng 6 km. Đây là một chốn bình yên, nơi thiên nhiên tràn đầy sức sống, trong khung cảnh mùa nước nổi đang về, mang lại cảm giác thanh bình mà khó nơi nào sánh bằng. Khu vườn rộng lớn hơn 3.000 m², nằm gọn trong vòng tay của những cánh đồng lúa xanh ngát, tạo nên một bức tranh đồng quê tuyệt đẹp. Chuyến hành trình bắt đầu bằng một cuộc phiêu lưu nhỏ khi chúng tôi cưỡi chiếc xe máy trên con đường quê, cảm nhận làn gió mát lành phả vào mặt. Cảm giác ấy vừa thư thái vừa đầy sự mong chờ về những điều kỳ diệu phía trước. Khi đến nơi, chúng tôi phải băng qua một con kênh nhỏ, con đường dẫn vào vườn không hề đơn điệu. Ngay khi bước vào khuôn viên vườn, một cây sung già hiện ra trước mắt, trĩu nặng hơn 500 trái. Những trái sung xanh non, căng tròn bám chặt trên từng cành, khiến chúng tôi không thể rời mắt. Ông Tư cười chia sẻ, cây sung này đã có tuổi đời hàng chục năm, và mỗi mùa nước nổi, nó lại ra quả sai trĩu như một món quà của thiên nhiên dành tặng cho người chăm sóc. Chưa kịp rời mắt khỏi cây sung, chúng tôi tiếp tục được dẫn qua vườn chuối. Những cây chuối cao lớn, mạnh mẽ, mỗi cây đều mang trên mình buồng chuối đầy sức sống. Không chỉ một hay hai buồng, vườn chuối của ông Tư có hơn 10 buồng chuối, mỗi buồng trĩu nặng với hàng chục nải chuối. Màu vàng xanh của chuối sen lẫn với màu xanh đậm của lá chuối tạo nên một khung cảnh nên thơ, và không khỏi khiến chúng tôi cảm thấy xúc động trước sự phong phú mà thiên nhiên ban tặng cho nơi đây. Sau khi qua khu vườn chuối, vườn mướp hiện ra như một bức tranh tươi mới, với khoảng 30 luống mướp xanh tốt, mướp leo dàn vươn cao, phủ kín cả khoảng không. Chúng tôi không khỏi bị cuốn hút bởi những dàn mướp xanh mướt, phủ kín không gian. Những trái mướp dài, căng mọng treo lủng lẳng trên giàn, mỗi trái đều to tròn, bóng bẩy. Mùi hương dịu nhẹ từ lá mướp và đất ẩm thoang thoảng trong không khí, tạo nên một cảm giác thanh bình, gần gũi với thiên nhiên. Ông Tư bước tới một giàn mướp, tay cầm chiếc kéo sắc bén đã mòn theo năm tháng. Ông nâng nhẹ từng trái mướp, xoay xoay kiểm tra độ chín trước khi đưa kéo cắt. Tiếng khe tách vang lên khẽ khàng khi trái mướp được cắt khỏi cuống, nhẹ nhàng rơi vào lòng bàn tay của ông. Ông Tư cười, nói rằng phải rất cẩn thận để không làm gãy cuống, như thế trái mướp mới giữ được tươi lâu và không bị hư tổn. Chúng tôi cũng thử tự tay hái mướp, cảm giác vừa hồi hộp vừa thú vị. Dưới sự chỉ dẫn của ông, tay tôi nhẹ nhàng nâng từng trái, dùng kéo cắt dứt khoát. Mỗi lần cắt xong, nhìn trái mướp nặng trĩu trong tay, cảm giác hân hoan khó tả hiện lên khi biết rằng đây là thành quả của quá trình lao động chăm chỉ, tận tụy. Tiếp đó, từng trái mướp được bỏ vào những chiếc rổ nhựa vuông lớn, xếp chồng lên nhau. Rổ đầy, chúng tôi lại cẩn thận mang ra chiếc xe kéo nhỏ. Ông Tư cho biết, mỗi ngày có thể thu hoạch đến cả 100 kg mướp, và phải chia thành nhiều đợt hái để mướp không bị hỏng khi quá chín. Những trái mướp tươi xanh ấy sẽ sớm đến tay người tiêu dùng, mang theo cả hương vị của mồ hôi và sự chăm chỉ từ vườn nhà ông Tư. Khoảnh khắc thu hoạch mướp không chỉ là sự háo hức, mà còn là sự trân trọng từng công đoạn của lao động. Chúng tôi nhận ra rằng, để có được những trái mướp tươi ngon ấy, cả gia đình ông đã đổ biết bao mồ hôi, kiên nhẫn chăm bón từng ngày, từng giờ. Hình ảnh ông Tư cùng gia đình cần mẫn thu hoạch mướp gợi lên một cảm giác ấm áp và đầy yêu thương. Chúng tôi nhìn thấy niềm vui trên gương mặt họ. Mỗi trái mướp được hái xuống không chỉ là một sản phẩm của lao động mà còn là kết quả của lòng kiên trì và sự tận tụy. Bước chân trong vườn mướp, chúng tôi không chỉ cảm nhận được thiên nhiên xanh tươi mà còn học được bài học sâu sắc về sự chăm chỉ và lòng biết ơn. Cuộc sống, giống như vườn mướp hay vườn chuối, cần được vun đắp, chăm bón từng ngày. Cái đẹp không chỉ nằm ở kết quả cuối cùng, mà ở cả quá trình vun trồng và chăm sóc. Mỗi giọt mồ hôi đổ xuống đều mang lại niềm hạnh phúc khi nhìn thấy thành quả dần nở rộ. Vườn mướp của ông Tư là một biểu tượng cho sự giao hòa giữa con người và thiên nhiên, là minh chứng cho lòng kiên trì và sự tận tâm. Mỗi trái mướp, mỗi buồng chuối, hay cả những trái sung trĩu quả đều mang trong mình câu chuyện về cuộc sống,
Về bài học mà thiên nhiên muốn dạy chúng ta, nếu biết kiên nhẫn, trân trọng và chăm sóc, trái ngọt sẽ đến vào mùa đúng thời điểm. Và đừng quên, hành trình này vẫn còn tiếp tục. Chúng tôi hẹn gặp lại bạn trong những chuyến trải nghiệm sắp tới, để cùng nhau khám phá thêm nhiều điều kỳ diệu khác từ thiên nhiên, nơi mà mỗi cây trái đều mang đến một bài học quý giá và những khoảnh khắc không thể nào quên.